understanding I had by listening the teachers. Và bây giờ tôi sẽ sư sẽ chia sẻ một số điều sư học được bằng cách là học từ cái người thầy. In Myanmar, there was an old teacher, Bakogu Sayadaw, and he used to repeat the same things again and again, and it seems like it was not making so much sense sometimes, but he was insisting to repeat these things and again. And when I heard one sentence, and that sentence disturbed me. That sentence was, there are eyes and ears in the city and in the village, and there is hearing and seeing in the city and the village. And I didn't know why, but I was feeling this is disturbing me. And after reflection, I understood that the experience of seeing or hearing is happening only through my eyes and my ears. So if there is an I cannot really accept that hearing and seeing is happening from other place. Because even if intellectually I can understand that everybody have eyes and ears, my full world, my full vision of the world and what I can experience of the world is only happening through I and my eyes and my ears. So I understood that intellectually I could accept the idea of the others, but in my deep understanding, there was only I, and only the world I would perceive through my eyes and my ears. So this helped me to understand the difference between the intellectual understanding and what we actually experience or what we strongly believe. As long as there is I, there will be only your world, and doesn't other people perception or other vision of the world doesn't exist. So that's where I understood that I would not go anywhere if I keep this idea of I. Ở Miến Điện thì có vị sư gia đó, vị ấy hướng dẫn đọc những cái câu tụng, những cái câu kinh, lặp đi lặp lại, cứ lặp đi lặp lại, đọc mãi có thể chưa hiểu lắm, có thể chưa hiểu thấu hết, nhưng mà vẫn cứ đọc đi đọc lại. Thế thì chúng ta ở trong cuộc sống á, chúng ta thường nhìn và quan sát mọi vật, mọi việc, lắng nghe mọi việc, mọi vật. Chúng ta có thể đi trên đường, có thể đi trong thành phố, thì chúng ta chỉ có nghe và chúng ta chỉ có nhìn thấy thông qua đôi mắt của chúng ta, thông qua lỗ tai của chúng ta. Chúng ta chỉ nhận định mọi thứ thông qua đôi mắt của ta, thông qua lỗ tai của chúng ta. Và như thế chúng ta sàng lọc và chúng ta nhìn mọi thứ, hay chúng ta chỉ chấp nhận mọi thứ, hay chúng ta chỉ quan sát mọi thứ, hay có cái quan điểm về mọi thứ thông qua đôi mắt của ta, thông qua lỗ tai của chúng ta, chứ không có những cái thực sự là của trí tuệ, hay là thực sự của tự nhiên, hay là thực sự của những vị khác, thì chúng ta không tiếp cận, chúng ta bị dính mắc bởi cái ta, và mọi thứ chúng ta lắng nghe, chúng ta tiếp cận, tiếp xúc đều là tôi thông qua đôi mắt của ta, thông qua lỗ tai của chúng ta. So when we practice meditation, we may observe the arising and passing away, or we may observe different things. But in the observer, we always keep the I. So we may focus on the way we are practicing, or on the object, or the technique of meditation.
but we forget that we didn't abandon I, so we will not be able to go very far with our practice, even if we are technically right. As long as we are using the I to practice, is quite the same as we are doing in daily life. We are in daily life, we are observing the things through I'm observing the car, the window, and these kind of things. And then we practice meditation and we're thinking I, meditator, observe the nature, this and that, but not much difference. So we need to understand that mistake. Chúng ta thường sử dụng cái sự thật tạo tác, tức là cái sự tưởng tượng của mình về bản thân của ta, về ta, và chúng ta thực hành như thế, chúng ta làm như thế, chúng ta sống như thế. Chúng ta hãy nhận ra rằng là chúng ta quan sát, chúng ta nhìn, chúng ta nghe, mọi thứ chúng ta thực hành đều dính mắc bởi tôi. Tôi đang nghe, tôi đang thực hành, tôi đang lắng nghe, tôi đang thực tập. Cho nên ở trong thực hành thiền, trong cái sự tu tập của chúng ta, nếu như mà chúng ta, mọi cái thực hành của chúng ta, nếu mà mọi cái thực hành của chúng ta mà bị mắc kẹt trong cái ta, cái tôi, và chúng ta cố gắng thực hành rất nhiều nhưng mà vẫn cho rằng là ta là người đang thực hành, tôi thì thực hành điều này, thì chúng ta cần phải quan sát rằng chúng ta bị mắc kẹt, chúng ta bị dính mắc trong cái ý nghĩ rằng ta đang thực hành như thế, mà ta không có cái sự buông ra khỏi cái ý nghĩ rằng là ta đang thực hành, tôi đang thực hành, tôi đang quan sát, tôi đang tập thiền. Bỏ ra cái ý nghĩ đó, vì chúng ta cần phải nhận ra chúng ta chưa bỏ được cái ý nghĩ như thế, cái ý tưởng như thế, cái nhìn nhận tạo tác, cái nhìn nhận sai lầm như thế. Và trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta cũng như vậy. Chúng ta hãy quan sát rằng chúng ta bị dính mắc bởi cái ta, cái tôi của bản thân mình, rằng là ta làm việc này, ta nhìn điều này, ta nghe điều này, ta học điều này, ta thực hành điều này. Hãy quan sát rằng ta bị dính mắc trong cái ý nghĩ rằng có một tôi đang thực hành như vậy. So that's why we emphasize the detachment practice, that we need to let go this I, and of course, if you let go this I, everything is gone. If we cannot let go, then we need to train to let go whatever we can, that this detachment power can become stronger and stronger. If you cannot detach from big things, start to detach from small things or small habits, and it is like a fitness center, or getting more and more trained and more powerful, more and more strong in abandoning or detaching. Nếu như mà chúng ta trong cái thực hành tu tập của mình mà không có sự xả ly khỏi cái tôi, chúng ta thực hành trong dính mắc bởi cái tôi, thì cái thực hành của chúng ta không tiến xa được. Và chúng ta hiểu điều đó, cho nên là chúng ta cần phải thực tập để xả ly khỏi cái tôi của mình. Chúng ta buông dần cái suy nghĩ về ta, về tôi đang làm điều này, tôi thực hành điều này, dính mắc trong cái tôi như vậy. Tất nhiên là đây là một cái thói quen đã lâu rồi, chúng ta không thể bỏ nó ngay, hoặc là khó mà bỏ lớn, bỏ nhiều, thì chúng ta có thể bắt đầu từ những cái việc nhỏ. Chúng ta hãy bỏ từ từ, hãy để ý đến nó, buông dần ra, và càng ngày thì cái năng lực buông xả lý khỏi cái tôi của mình càng ngày nó càng mạnh hơn. Nó cũng giống như chúng ta đi tập gym hay tập thể dục, ban đầu chúng ta tập nó được ít, yếu, nhưng dần chúng ta sẽ mạnh hơn, cái sức sẽ mạnh hơn. Ở đây cái năng lực xả lý nó cũng như vậy. Khi chúng ta thực hành xả lý, thực hành buông, thì cái năng lực xả lý, năng lực buông càng ngày nó càng mạnh hơn. Hãy buông ra cái quan sát rằng là tôi đang quan sát như vậy, buông cái tôi đó như vậy, buông cái ý nghĩ như vậy ra. And we need to detach, we also need to do more and more good deeds. That we hear Sayadaw Tamasara emphasizing so much on good deeds, because that can help to detach, that can help to
to detach from the wrong understanding, from the wrong action, and this will help us ultimately to develop the right understanding. So when we talk about good deeds, we're talking about doing good deeds with detachment, doing good deeds also with right understanding, doing the good deeds that we are not able to do, that the impossible good deeds, not the one that we choose, not the easy one, not the one we like only, trying to go beyond our limits to get the results beyond the limits. If we do only what we like to do as good deeds, we will have the same results. We will get only a little knowledge. If we want to understand what we cannot understand yet, we need to do also what we could not do yet. We need to abandon what we understand to be able to understand beyond our understanding. Và để chúng ta phát triển và thực hành cái xả ly của chúng ta, cái năng lực xả ly chúng ta sẽ phát triển mạnh lên khi chúng ta nỗ lực làm thiền pháp. Hãy làm thiền pháp không giới hạn, hãy nỗ lực làm nhiều nhất các thiền pháp có thể. Thiền sư Ottamathara là người mà luôn luôn nhấn mạnh về việc là cần phải làm thiền pháp nhiều hơn nữa, cần phải làm thiền pháp không giới hạn. Chúng ta cần phải làm nhiều hơn các thiền pháp, nỗ lực làm nhiều hơn các cái việc thiền. Từ đó cái sức mạnh xả lý của chúng ta càng ngày càng mạnh hơn. Và Ngài cũng nhấn mạnh trong cái việc mà làm thiền pháp với sự xả ly, chỉ làm mà thôi, không dính mắc, không chối bỏ. Chúng ta nỗ lực làm thiền pháp nhiều nhất có thể trong cái sự xả ly. Hãy làm những cái thiền pháp nhiều nhất và hãy làm trong cái sự xả ly. Bởi vì á, chúng ta hãy vượt ra khỏi những cái giới hạn. Hãy làm những thiền pháp không giới hạn thì chúng ta sẽ có được những cái kết quả cũng là không giới hạn. Chúng ta hãy vượt ra những cái giới hạn, bởi vì chúng ta sẽ làm theo thói quen, làm theo sự dính mắc. Cho nên chúng ta hãy vượt ra khỏi cái thói quen của chúng ta, hãy phá đi cái dính mắc của chúng ta, hãy làm thiền pháp không giới hạn, vượt ra khỏi những cái giới hạn. Để từ đó chúng ta sẽ nhận được những cái kết quả vượt ra khỏi những cái giới hạn của chúng ta. Chúng ta muốn hiểu những cái điều chúng ta chưa hiểu, chúng ta muốn trải nghiệm những điều chúng ta chưa trải nghiệm, chúng ta muốn có những điều chúng ta chưa có, chúng ta cần phải làm những việc vượt qua những cái giới hạn của mình. Hãy làm những cái việc thiền mà bạn có thể chưa làm, bạn có thể chưa quen, bạn có thể không thích, bạn có thể không muốn, nhưng hãy làm nhiều nhất những thiền pháp có thể làm trong sự xả ly, không có sự dính mắc. Và làm thiền pháp không giới hạn, bạn sẽ nhận được, bạn sẽ trải nghiệm, bạn sẽ có được những cái hiểu biết mà bạn chưa từng trải qua. So the quality of detachment is to let go. So when we are doing good deeds, we let go what we want, we let go what we can, and we try to do what is needed, not what we like or what we want. We try to do what is needed, not what is easy to do, and so on. So we let go. Cái bản chất của cái việc mà xả lý á, đó chính là buông. Cái bản chất của làm thiền pháp á, cái bản chất của cho đi á, đó cũng chính là buông. Cho nên á, là bạn cần phải buông, bạn cần phải cho đi, cần phải làm nhiều hơn những cái thiền pháp, bạn cần phải giúp đỡ người khác làm nhiều cái thiền pháp. Từ đó mà xả lý khỏi cái muốn của mình, buông khỏi cái dính mắc của mình. Cái đó mình giữ, nhưng bây giờ mình cho đi, mình buông, tức là mình tập để mình bớt cái sự dính mắc của mình lại. Năng lực xả ly mạnh lên, chúng ta có cái năng lực xả ly tốt hơn, mạnh hơn.
Do đó thì chúng ta cần làm nhiều nhất các thiền pháp có thể để chúng ta buông, chúng ta xả ly. So also when we ask forgiveness, it's also a letting go. It means we don't hold our mistake for ourselves. We want to let it go, and we don't want to hold it as something that was good. We admit, we understand, we let go of this wrong understanding. We recognize one action is wrong. So this is also a form of letting go or detachment. Và cái thực hành tha thứ hay là cái thực hành sám hối á, nó cũng có cái năng lực, cái sức mạnh của xả ly và buông tương tự như vậy. Có thể là chúng ta đã bị mắc kẹt trong lòng của chúng ta về cái điều gì đó là tốt hay là không tốt. Chúng ta bị cái điều gì đó là không tốt và chúng ta cần phải thực hành, cầu xin cái sự tha thứ để mà buông trong lòng của ta, tha thứ trong lòng của ta, sám hối trong lòng của ta để chúng ta buông ra những cái trở ngại ở trong lòng chúng ta, cái áy náy nào đó, cái sự dính mắc nào đó về một cái điều gì đó không tốt trong lòng của ta. So I found there is a teacher in Thailand, which name is Luangpo Posriroria Kemarato, who is emphasizing a lot about the asking forgiveness. And I would like to share some of his teaching with you, which is basically is just asking forgiveness, and there is a very exhaustive list of the things we could ask forgiveness for, and I think this is very insightful to understand about our attachment and our bad action or bad karma we are creating and letting it go. Có một vị thầy ở Thái Lan, vị ấy thì giảng rất là nhiều về những cái đề mục của sự sám hối hay là cái sự cầu xin sự tha thứ, tức là cái sự sám hối, hối lỗi đó. Thế thì là và hôm nay thì sư sẽ chia sẻ cho chúng ta một số trong cái điều này để cho chúng ta yêu cầu, để là cái lòng của chúng ta, để cái tác ý của chúng ta mở ra, thoát khỏi những cái tác ý dính mắc về những cái ác nghiệp xấu trong quá khứ chúng ta đã tạo ra. Sorry, Sejale, we cannot hear. Yeah, sorry. I was saying I'm going to read some, not the full text, but maybe you can share later the full text with people. And I will tell you the page number so that you can find the text to translate. Yeah, yes. Okay. Yeah, but I will send to people later, or you want to send now? No, later. Yeah, yes. Okay. Yes. So it starts by good fortune and blessedness are blocked by karma. Chúng ta sẽ bắt đầu đoạn đầu tiên nói về là những cái lời chúc phúc và những lời cái chúc phúc lành mà đã bị chặn bởi nghiệp. Asking for forgiveness eases the difficulties which obstruct one from shining brightly in Satyadharma and relieves life's problems resulting from past and present karma. Tôi cầu xin cho có được cái sự tha thứ sẽ giảm bớt những cái khó khăn mà đã cản trở một người chứng ngộ hay là đạt được cái sự thấu hiểu liệu tri ở trong chánh pháp và giải quyết các vấn đề trong cuộc sống.
dẫn đến kết quả từ nghiệp trong quá khứ và hiện tại. It can be performed at any convenient time and place. One may start with one or two topics at a time, or with those relevant to his or her karma. Nó có thể được thực hiện vào bất kỳ thời gian và địa điểm thuận tiện nào. Một người có thể bắt đầu với một hoặc hai chủ đề cùng một lúc, hoặc là với những người có liên quan đến nghiệp của người đó. So there is a long list of karma that he will expound, and I will not read all of them, but I will tell you the page number. I selected some that I think more useful, more meaningful for now. Và sau đó thì là cái vị thầy này á, là vị ấy đọc một cái đoạn liệt kê rất là dài, nhưng mà thì bây giờ thì sư sẽ đọc một đoạn thôi, và cái đoạn này thì sư cũng có gửi cho phiên dịch rồi, thì bây giờ là phiên dịch sẽ hỗ trợ chúng ta dịch một đoạn, một phần nào đó sư giảng sáng nay, sau đó thì sẽ gửi cái bài này lên trên group cho chúng ta. So we are asking forgiveness for, and on page 4, the karma interferes with dharma, attachment to dharma. Yes, và bây giờ chúng ta sẽ cầu nguyện có sự sám hối hay là cái sự xin thứ lỗi cho những cái nghiệp mà chúng ta đã làm, và phần này thì nói đến là nghiệp chướng do là cản trở Phật pháp. So we ask dính mắc liên quan đến Phật pháp, những dính mắc liên quan đến Phật pháp. Yes. So we are asking forgiveness for karma, for having expected to gain mindfulness, concentration, wisdom, insight, power, supernatural power, grandeur, or even nirvana. Và những cái loại nghiệp này đó là những cái loại nghiệp mà vì đã mong đợi để đạt được chánh niệm, sự định tâm, trí tuệ, sự sáng suốt, sức mạnh, quyền lực siêu nhiên, hay là sức mạnh lớn lao, hay thậm chí là để là đạt được niết bàn. Such expectations cause us to persist in body and mind training in different methods and ways, and eventually these expectations become desire for us, delusions of, and attachment to dharma. Những cái kỳ vọng như vậy khiến cho chúng con kiên trì rèn luyện cơ thể và tâm trí bằng các phương pháp và cách thức khác nhau, thực hành khác nhau. Nhưng mà và cuối cùng thì là những kỳ vọng này sẽ trở thành mong muốn, những ảo tưởng và những chấp trước vào Phật pháp. Đây là nghiệp chướng ngại Phật pháp. This is karma that interferes with dharma and with the natural functioning of our body and mind. Đây là nghiệp chướng ngại Phật pháp và với chức năng tự nhiên của cơ thể và tâm trí của chúng ta. This interference may last for many lifetimes or many Buddha's time and may lead others to have similar expectations, desires and attachments. Sự can thiệp này có thể kéo dài nhiều lần trong đời, hoặc là nhiều thời kỳ của Phật, và có thể khiến cho những người khác có những cái kỳ vọng, những cái mong muốn và chấp trước tương tự. Consequently, we are together fixated on our bodies and mind. Such fixation is not Satyadharma, not leaving everything as it is, and not nirvana. Do đó, chúng ta đang cùng nhau là dính mắc trên cơ thể và tâm trí của chúng ta. Sự dính mắc như vậy không phải là trí tuệ của pháp,
không phải là xả lý, nhìn mọi thứ như nó đang là, và nó cũng không phải là niết bàn. This creates karma and karmic result for all worldly beings in different forms of existence and in every special zone for karmic payback. Và cái điều này tạo ra một cái loài nghiệp và một loài quả báu cho tất cả các chúng sinh của thế gian trong nhiều cái hình thức tồn tại khác nhau, tạo ra nhiều cái hình thức tồn tại khác nhau và trong nhiều cái giới, cõi giới khác nhau để mà bị tái sinh, bị trở lại. Now on page 10, making someone lose faith. Yes. Khiến ai đó mất niềm tin. Karma for having used our thoughts or opinions to make others lose their faith in the grace of the temple gem, the monk community or Satyadharma. Xin sám hối vì nghiệp đã sử dụng suy nghĩ hoặc là quan điểm của bản thân làm cho người khác mất niềm tin của họ vào cái tín tâm nơi tam bảo, hoặc là nơi tăng đoàn, hoặc là nơi chánh pháp. Karma for having used our thoughts, opinion, pride or delusion to create conflicts and misunderstanding about Satyadharma. Xin sám hối vì nghiệp đã sử dụng những suy nghĩ, những quan điểm, những cái niềm tự hào và những cái ảo tưởng của bản thân để tạo ra xung đột và hiểu lầm về chánh pháp. On page 13, commercial Buddhism. Cái thứ tiếp theo đó là về thương mại hóa Phật giáo. Karma for having sold or handled images, amulets, symbols or portraits of Buddha, Mahabodhisattva or Arahant, as well as Dharma book, recordings or CD to earn our living. Xin sám hối vì nghiệp đã bán hoặc xử lý các hình ảnh, bùa hộ mệnh, các tượng hoặc chứng dung của các vị Phật, các vị Bồ Tát Maha, Bồ Tát Trời và các vị A-la-hán, cũng như các sách về Phật Pháp, những bản ghi âm và những đĩa CD để kiếm sống. On page 16, ignoring Satyadharma. Nghiệp tiếp theo đó là nghiệp mà bỏ quá phớt lờ chánh pháp. Karma for having ignored, denied or refused Satyadharma, letting go, ending and enlightenment. Xin sám hối vì lời nghiệp mà được tạo ra bởi là đã phớt lờ, từ chối hoặc là chối bỏ chánh pháp, chối bỏ, phớt lờ sự buông xả hay là cái sự chấm dứt, hoặc là kể cả là về sự giác ngộ.